Bác cái nón này nắng quá. Các bạn đang kéo cá kìa, để con mình mua đi chợ bán nhé. Rồi, đây là chị Bách bán thêm ít đi chợ với. Rồi, đang kéo em ạ. Ra đây, bác cái nón này, nắng quá. Vâng, phải lấy cái mía nha. Ngày thường kia ra là y dịch. Trâm Anh ơi, con đội nón lên con. Nhiều chưa để Trâm Anh. Ông cho này. Rồi. Được rồi đấy chị ạ. Chị ơi, tổng là 15 con với lại 2 con xếp ạ. Là 17 con. Của em bao tiền đấy chị? Cá rô là 30, còn cá chép là 40. 30 là 10 con là 300. Với lại 5 con 53 15 là 450, 450 đến 80.000, 530.000 ạ. Gửi tiền ạ. Rồi chị nâng lên hộ em nhé ạ. Anh giả nón cho bác rồi đi con. Đi sợ bạc cá nào. Chị ơi, chị cất hộ em cái nón đấy nhé. Vâng. Chào bác đi con. Chào bác. Vâng, rồi em đi đây. Em cảm ơn nhá. Vâng.
hấp dẫn đâu. Của bà cân mốt, của bà 50, 5.000 ạ. Số gửi ạ, số cảm ơn nhé. Tôm bò này đi gần này. Bò mua lại cũng có con bé để nó cho.
vậy đó ha. Cay ngao kêu rập cắp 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 cặp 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 nước nó bị tạt vì trong nước lên bờ có cá cho hồ. Hay quá nhỉ. Một con vịt chạy ra hai cái ngao kêu rập cắp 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 cặp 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 hạt hồ nước nó bị tạt vì con nước lên bờ có cái canh cho hồ. Thế mà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Cho Mai ơi, con dọn đồ chơi và để ăn cơm nào con. Mẹ ơi, đau chỉ rồi à? Đúng rồi, mẹ bày ra đây để mẹ để cá lên nhá. Vâng ạ. Con này. Mẹ ơi, con lên nhà con Lego nhá. Chị sẽ rửa cá rồi.
chút nhá, mẹ gỡ một lát hết rồi. Ở dưới kia có gỡ rồi con này. Rồi, lại lật bên này nhá. Mẹ ơi sao ngon thế? Một cái gì kia? Con cầm cái này của mẹ. Mẹ cho con gái mẹ thử miếng nha. Vâng ạ. Nóng luôn đấy nhỉ. Ngon không không? Vâng ạ. Thơm không? Không. Cho Mai ơi, con ra rửa giấy chân tay đi để mẹ vớt to ra nha. Vâng ạ. Rồi con đổ đi. Rồi, sạch chưa? Rồi, vào đây với mẹ. Rồi xả lách con ạ. Mẹ ơi con đi cắt bàn nhá. Con cắt bảo lên khi nào đó. Rồi, hết cái này rồi con. Đây. Con chấm tương vào mẹ đổ ra cho con nhé. Kiểu em dậy rồi đấy con ạ. Ơi! Ơi, mẹ đây! Ê, em dậy nha. Để bé em đi ăn cơm nhá. Wow, gốc cái mà đấy nhá. Em ngủ ngon đấy nhỉ? Ngủ ngon không? Em ngủ ngon lắm đâu thế nhỉ? Mẹ đi dép cho em nha. Mẹ mua dép đồ cho em nữa nhỉ? Ngồi đây nhá, để mẹ nấu cơm nhá. Mẹ mua dép ở quầy. Mẹ mua dép cho em ở chợ ạ. Nào, cả nhà mình ăn cơm thôi nào. Con con. Mẹ ăn cơm con nhá. Ăn cơm nào. Con ăn đi. Đây mà. Khoa. Mẹ lấy cơm cho con nhá. Khoa ơi. Khoa trèo lên nè. Mẹ bế Khoa nhá. Mẹ lấy cá cho con nhá. Cho Mai ơi, mẹ lấy cá con nhá. Vâng ạ. Cái gì đó mẹ? Con mắt con ạ. Mẹ chấm tương gà cho con nhá. Vâng ạ. Để con ăn đi. Ngon không con? Ngon. Con. Con ăn đi con. Vâng ạ. Đây là ngon lắm. Ngon lắm, mẹ lấy nữa cho con nhá. Vâng ạ. Cho con ăn. Vâng ạ. Rồi nha, con bỏ ra hộ mẹ nhá. Con ăn vào ăn cơm nào. Nào Khoa âm nào. Âm nào. Ngon quá. Ơi. Nào. Ngon quá. Cho Mai ăn đi con.
lấy cơm cho con nữa nhá. Con no rồi. Con uống ít nước canh nhá. Con Con uống nước canh đi. Thả hòm nè. Đây mà. Thả phong nước canh nè. Mẹ ơi con no rồi. Con để bát lên cho mẹ. Vâng ạ. Con ngồi chơi với em nhé. Vâng ạ. Em ơi. Mẹ. Nào. Ngon quá. Sao em chưa về? Thế. Là... Qua nốt nào. Ui rồi. Ngon quá. Này cả cái chiếc này đang ngon. Rồi con chơi với em để mẹ ăn cơm nhé. Em ơi. Mẹ ơi, con đi lấy đồ chơi cho em nhé. Con đi lấy cho em chơi. Yeah. Đây mà qua. Trong anh có gì kìa? Phải, trên Con nó chơi với em để mẹ dọn mâm nhá. vâng ạ. Phải, trên nó hình đi. Trên nó em nhé. Trong em để mẹ lấy cơm cho cháu ăn nhá. Mẹ ơi. Con ăn đi. Cho mẹ ngồi với em để mẹ bóc cam cho con ăn nhá. Nào khoa ạ nào. Lấy cam rồi, cam rồi. Cho con mẹ ơi, cho con một miếng cam. Ngon không ngon? Ơi, ơi của mẹ bị cháy kìa. Ngon không con? Vâng.